Chất lỏng từ tính, ferrofluid. Ferrofluid là một chất lỏng từ tính, được phát minh vào khoảng đầu năm 1960, bởi nhà khoa học NASA, Steve Purcell. Vào tháng 2 năm 1982, Hội đồng phát minh và đóng góp của NASA đã trao cho Stephen Purcell một tấm séc trị giá 15.000 đô la, giải thưởng tiền mặt cao nhất của họ vào thời điểm đó, vì đã phát minh ra ferrofluid. Mặc dù công nghệ này ban đầu được nghiên cứu cho nhiên liệu tên lửa, nhưng phát minh của Purcell đã có tác động đến các ứng dụng trong điện tử, xử lý năng lượng hóa học, tiến bộ y tế, và nhiều ngành công nghiệp khác. Nhiều bạn đã thử tự làm ferrofluid tại nhà, thành công thì ít, thất bại lại nhiều. Những thất bại đó, có lẽ là do bạn đọc và làm theo các tài liệu khoa học. Bạn bị cuốn vào những điều kiện như nhiệt độ, nồng độ các chất, tốc độ khuấy, tốc độ thêm hóa chất, vân vân, để thu được Fe3O4 nano siêu thuận từ, và có kích thước tối ưu. Bạn quên rằng mình làm ferrofluid với mục đích vui là chính. Trong video này, tôi sẽ đưa ra cho các bạn các bước làm ferrofluid một cách đơn giản nhất. Đảm bảo học sinh cấp 2 cũng có thể làm được, và tỷ lệ thành công là 100%. Các bước thực hiện. Tổng hợp Fe3O4 nano. Phủ chất hoạt động bề mặt. Giảm độ nhớt. Thành quả. Bắt đầu. Bước 1. Tổng hợp Fe3O4 nano. Thêm khoảng 50ml nước cất vào cốc. Tiếp theo chúng ta sẽ cho 2 muối, sắt 2, và sắt 3 với tỷ lệ mol sắt 2 cộng, chia sắt 3 cộng, bằng 1 chia 2. Ở đây, tôi dùng 0,01 mol FeSO4 ngậm 7 nước, tương ứng 2,78 g, và 0,02 mol FeCl3, tương ứng 3,25 g. Các bạn có thể dùng muối Fe2 cộng và Fe3 cộng khác, khối lượng các chất cũng không cần quá chính xác như tính toán. 2,78 g FeSO4 ngậm 7 nước. (3,25 g FeCl3). Khuấy, để muối tan hoàn toàn. Có thể đun nóng để muối dễ tan hơn. (15ml dung dịch NH3 30%). Bạn có thể dùng loại nồng độ thấp hơn. Kết tủa màu đen mà các bạn đang nhìn thấy, có chứa Fe3O4 nano. pH của dung dịch gần bằng 10. Khuấy thêm khoảng 5 phút nữa. Sau 5 phút, nam châm đất hiếm. Nam châm đất hiếm phổ biến là neodymium, ngoài ra còn có samaricoban. Các bạn chỉ nên dùng nam châm đất hiếm, vì chúng có lực từ rất mạnh, mạnh gấp 5 đến 10 lần loại nam châm alnico và ferrite. Rửa sạch Fe3O4 bằng nước cất. Các bạn nên rửa ít nhất 5 lần. Các bạn có thể rửa bằng nước khử khoáng, hoặc nước thải của máy điều hòa.
Sau 5 lần rửa bằng nước cất, chúng ta đã có Fe3O4 Nano trong tay. Bước 2. Phủ chất hoạt động bề mặt. Tôi lấy một ít Fe3O4 ướt để demo. Fe3O4 còn lẫn nhiều nước. Oleic acid. Thêm một lượng oleic acid bằng, hoặc ít hơn một chút, so với lượng Fe3O4 ướt, về mặt thể tích. Nếu nhỡ tay cho nhiều hơn một chút cũng không sao cả. Trộn hỗn hợp lên. Oleic acid chứa đầu phân cực mạnh COOH và đuôi dài không phân cực C17H33. Oleic acid có ái lực với Fe3O4 mạnh hơn so với nước, nên nó chiếm vị trí của nước trên bề mặt của Fe3O4. Tôi chuyển sang nam châm đất điếm nhỏ để dễ thao tác hơn. Loại bỏ phần nước. Bước 2 đã xong. Bước 3. Giảm độ nhất và nhận thành quả. Đây là bước quyết định. Chúng ta chỉ cần dùng dung môi như xăng, dầu diesel, hoặc dầu khoáng, vân vân, để rửa bỏ lượng oleic acid thừa, và làm môi trường phân tán các hạt Fe3O4. Chỉ sau 2 đến 3 lần rửa, là chúng ta sẽ thấy các gai nhọn xuất hiện dưới tác động của từ trường nam châm. Nếu các bạn cho quá nhiều oleic acid ở bước 2, các bạn phải rửa thêm một vài lần nữa. Xăng có độ nhớt thấp, nhưng lại bay hơi rất nhanh, dầu diesel khó bay hơi hơn, nhưng độ nhớt lại cao. Theo tôi, các bạn nên dùng hai loại này trộn với nhau theo tỷ lệ, xăng chia dầu diesel bằng 1/1, hoặc 2/3. Nếu có dầu khoáng thay thế xăng và dầu diesel là tốt nhất. Tôi sẽ rửa bằng xăng A95. Dùng thìa gạt đi gạt lại nhiều lần.
Rửa lần 2. Ta đã thấy các gai nhọn xuất hiện. Rửa lần 3. Hãy đưa nam châm lại gần và nâng hạ nó để tận hưởng thành quả. Lưu ý, một số trường hợp gai nhọn không xuất hiện có thể là do: thứ nhất, nam châm yếu, bạn phải thay bằng nam châm mạnh hơn, khuyên dùng nam châm đất hiếm, hoặc dùng lớp dung dịch mỏng hơn. Thứ hai, dung dịch quá loãng, bạn phải làm đặc nó bằng cách loại bớt dung môi, có thể dùng thìa gạt bớt dung môi, giống như đã làm trong giai đoạn rửa lúc trước, hoặc dùng hơi nóng từ máy sấy tóc. Phần này, tôi dùng dung môi là hỗn hợp xăng A95, chia dầu diesel, bằng 2/3. Vui vẻ một chút. Để hạn chế sự bám dính, chai thủy tinh đã được tôi rửa bằng acetone, bằng dung dịch HCl loãng, bằng dung dịch NaOH đặc, và cuối cùng là nước cất. Fe3O4 thu được trong quá trình tổng hợp phải được rửa bằng nước cất ít nhất 5 lần. Nước cất.
Chúc các bạn thành công!